Bình Định tăng tốc dự án nghìn tỷ để đón ngày trọng đại. Dự án đường nối quốc lộ 19, khu công nghiệp BKMX V-Ship, cảng Quy Nhơn đang tăng tốc, dự kiến hoàn thành trước ngày 31 tháng 3 để chào mừng 50 năm giải phóng Bình Định. Ngày 4 tháng 2, Bí thư Tỉnh ủy Bình Định Hồ Quốc Dũng đã đến kiểm tra tiến độ dự án xây dựng đường nối từ quốc lộ 19 đến khu công nghiệp BKMX V-Ship Bình Định kết nối với cảng Quy Nhơn. Dự án có tổng mức đầu tư hơn 1.160 tỷ đồng, với chiều dài tuyến hơn 19 km, bề rộng nền đường 12 m, xây dựng 7 cầu trên tuyến. Dự án đi qua địa bàn các huyện Vân Canh, Tây Sơn và thị xã An Nhơn. Thời gian thực hiện dự án từ năm 2022 đến 2025. Trên tuyến chính, từ KM0, km số 1+945, nhà thầu đã thi công hoàn thiện nền đường, hoàn thành 5 trên 5 cầu, 27 trên 27 cống hộp lớn và 43 trên 43 cống tròn. Hiện nay, nhà thầu đang thi công lớp cấp phối đá răm và tiếp tục đổ cấp phối đá răm và hoàn thiện các công đoạn còn lại của dự án.